Mến chào tất cả quý vị và các bạn. Trong cái bài kỳ này, tôi sẽ mang đến cho các bạn 3 kinh nghiệm rất là gần gũi, rất là dễ hiểu và dễ làm theo để chúng ta có thể sống khôn ngoan hơn trong cuộc sống này. Hấp dẫn lắm à. Thành ra bây giờ chúng ta sẽ vô ngay vào luôn các bạn nha. Hello các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với chương trình ngày hôm nay. Trước khi mà đi vào cái cách số 1 để có thể sống khôn ngoan hơn á, thì tôi nói một chút xíu về cái tinh thần của cái bài này các bạn nha. Thực ra đó, một trong những cái mà tôi lo nhất với khán giả của tôi khi mà tôi làm cái bài này, đó là một cái sự hiểu lầm. Khôn ngoan là một cái chữ trừu tượng. Nếu mà mình không định nghĩa nó kỹ thì rất có thể nhiều người sẽ nghĩ khôn ngoan là một cái gì đó cao siêu thánh thần, ghê gớm lắm, và chúng ta không có thể nào đạt tới được. Thì nếu mà chúng ta mang một cái tư duy như vậy thì làm sao chúng ta học được để trở nên khôn ngoan hơn, đúng không? Nên thành ra tôi bắt đầu cái bài này bằng một cái định nghĩa từ từ điển Cambridge để chúng ta thống nhất với nhau. Đó là khôn ngoan trong cái bài này nó sẽ tuân theo cái định nghĩa này nha. Theo từ điển Cambridge thì khôn ngoan có nghĩa là có hoặc thể hiện khả năng đưa ra nhận định tốt dựa trên hiểu biết sâu sắc và kinh nghiệm cuộc sống. Có nghĩa là trong một tình huống, bạn làm sao làm, bạn ngẫm, bạn nhận định, bạn quyết định, miễn là đúng, miễn là không hại ai, miễn là ngon cơm, thì chúng ta có thể gọi đó là sự khôn ngoan nha. Chúng ta sẽ thống nhất với nhau cái nghĩa khôn ngoan là như vậy ha. Và thêm một cái nữa mà tôi nói với các bạn luôn, đó là những sự khôn ngoan trong cái bài này tôi sẽ cố gắng hết sức để làm cho nó cụ thể nhất có thể, đơn giản nhất có thể và dễ hiểu nhất có thể. Nên sẽ không hề có bất cứ một cái gì đó cao xa, cao siêu, sâu xa gì đâu. Các bạn yên tâm ha. Rồi, đó là hai cái mà chúng ta thống nhất với nhau. Bây giờ thì chúng ta vô thiệt luôn cái cách số 1 các bạn nha. Rồi, hello các bạn. Chúng ta sẽ tới với cái cách đầu tiên để có thể trở nên khôn ngoan hơn. Cách này thực ra là một cái cách nhàn nhất. Tại vì tôi sẽ không khuyên các bạn nên làm cái gì, mà tôi sẽ nói là các bạn không nên làm cái gì. Mà không làm thì thường nó nhàn lắm. Thưa quý vị và các bạn, với bản thân tôi, đây là một cái kinh nghiệm khôn ngoan. Nó làm cho chất lượng sống của tôi được ổn định. Đặc biệt là chất lượng sống về mặt cảm xúc. Nhất là trong những ngày mà tôi cảm thấy tệ và cảm thấy buồn. Thưa quý vị và các bạn, đó là gì? Đối với những ngày mà chúng ta cảm thấy không ổn, chúng ta cảm thấy buồn á, thì hãy cố gắng giữ cuộc sống của mình càng đơn giản càng tốt. Các bạn đừng có làm những cái việc không cần thiết và không thực sự gấp gáp. Đừng có làm. Tại vì nếu mà các bạn làm những việc đó, rất có thể các bạn sẽ buồn hơn, sẽ cảm thấy tệ hơn, sẽ cảm thấy bực bội hơn. Giải thích cái này coi vậy chứ nó đơn giản lắm các bạn. Đơn giản lắm. Khi mà các bạn buồn, các bạn tiêu cực, thì hành vi của các bạn rất dễ bị lái sang những hướng tiêu cực. Kể cả đó là những điều rất bình thường, những điều mà thường ngày tưởng chừng như không bao giờ gây nguy hiểm. Thế nhưng khi các bạn chán, các bạn đang xuống cái mood nó thấp, nó lại gây ra tiêu cực. Tôi đã từng chứng kiến một người trong một ngày khó ở, chỉ cái việc mà inbox cho một cái page bán hàng mà cái page đó trả lời trễ một chút xíu thôi là cái người này đã có thể phát điên, đã nổi giận lên và cư xử rất là hàm hồ với người ta. Chỉ một cái việc đơn giản như vậy thôi đó. Chúng ta không kiểm soát được bản thân khi mà chúng ta đang khó chịu. Mà ngộ cái khi đang khó chịu chúng ta lại thích làm những cái việc mà không cần thiết, làm những cái việc không gấp gáp, làm nhiều vô. Thì như vậy không có lợi cho mình. Như vậy nó chỉ làm cho cảm xúc của các bạn càng lúc càng rối loạn thôi. Mình làm ngược lại mới đúng. Hay nói cách khác là đừng làm gì hết. Đừng làm cái gì không cần thiết. Đừng làm cái gì không gấp gáp. Giữ cho cuộc sống của các bạn thật đơn giản trong những ngày mà các bạn cảm thấy khó chịu, khó ở. Thì đó là cách rất tuyệt vời để có thể vượt qua. Đôi khi tối về các bạn chỉ cần ngủ một giấc khỏe và ngày mai trở thành một cái con người khác hẳn, tích cực, lạc quan và yêu đời. Lúc đó các bạn thích phức tạp, các bạn thích làm thêm tùy các bạn. Còn trong những ngày mà không vui, hãy giữ cho cuộc sống của mình đơn giản. Đó là một trong những kinh nghiệm rất quan trọng của tôi nói thiệt. Hello các bạn, chúng ta đang tới với cái cách thứ hai để có thể khôn ngoan hơn trong những tình huống gần gũi của đời sống này. Và tôi thú thiệt luôn với các bạn là cái cách này không phải của tôi, không phải tôi nghĩ ra, mà là tôi học từ một ông hiền triết nào đó. Một cách không chính thức thì người ta hay lan truyền bây giờ muốn sống khôn ngoan đúng không? Cứ kiếm bậc thánh nhân, bậc hiền triết mà học. Câu này quá đúng. Quan điểm của mấy ông thánh nhân, mấy ông hiền triết các bạn thấy bao nhiêu năm mà nó vẫn đúng.
thì đó là một cái dạng trí khôn đã vượt qua được thử thách thời gian, đúng không? Cái người mà tôi chuẩn bị giới thiệu đến các bạn cũng là một dạng nhà hiền triết như thế. Đó là ai? Đó là ông Henry David Thoreau. Đây là một người có thể tạm gọi là nhà văn, nhà sử học, nhà triết học. Nói chung là ông này ông làm dữ lắm. Mà hồi xưa đó, những nhà hiền triết thường họ rất nổi bật, không chỉ trong một lĩnh vực mà còn nhiều lĩnh vực. Thì cái ông này là một trong số đó. Thì ông có một cái quan điểm về sự khôn ngoan mà tôi thấy rất hay. Tôi đọc cái bản tiếng Anh, tôi đọc xong tôi sững sờ luôn. Tới mức mà tôi phải viết lại cái bản tiếng Anh đó và tôi phải tự dịch lại cái bản tiếng Anh đó luôn á. Tôi để trong cái note. Tại vì tôi biết sẽ có một lúc nào đó thích hợp thì tôi sẽ chia sẻ cái thông tin đó đến những khán thính giả của tôi. Đó là cái sự khôn ngoan gì? Ông này ông nói cái giá phải trả của một thứ là cái mà tôi gọi là cuộc sống cần phải đánh đổi để có được cái đó. Ngay lập tức hoặc về lâu dài. Nha, cái này tôi tạm dịch ra thôi. Còn cái bản tiếng Anh thì các bạn có thể thấy ở trên màn hình. Cái giá của một thứ gì đó là cuộc sống cần phải đánh đổi để có được nó. Trời ơi, nó hay quá trời quá đất luôn các bạn ơi. Giống như là một cái gợi ý gì đó. Bạn hãy lấy chính cuộc sống của bạn ra để xem đó là cái đơn vị, cái chi phí mà chúng ta cần trả giá để có một điều gì đó. Sâu sắc lắm đó các bạn. Không phải đùa đâu. Tôi lấy một cái thí dụ cũng quen thuộc thôi. Và cái ví dụ này tôi cũng nói trước luôn, tôi phân tích cho các bạn thấy thôi. Chứ tôi không khuyên bất kỳ ai ra quyết định gì hết. Tôi chỉ nói để các bạn suy nghĩ kỹ hơn về cuộc sống của các bạn. Xung quanh tôi có ít nhất là 5-7 người gì đó hiện tại đang đi làm mỗi ngày với một cái sự thù ghét dành cho công việc đó. Nói một cách chính xác hơn là không chỉ thù ghét cái công việc đó mà còn thù ghét cả người quản lý của họ. Nói chung là tất cả những gì thuộc về công ty đó thì họ thù ghét. Khi mà họ nói với tôi là họ quá thù ghét cái nơi làm việc như vậy, tôi hỏi họ tại sao bạn lại tiếp tục đi làm ở cái chỗ đó? Thì họ nói là vì cơm áo gạo tiền. Ok, fine. Tôi không có bình luận gì cả vì tôi biết mỗi người đều có một cái sự khó khăn mà không dễ vượt qua. Và tôi tôn trọng cái điều đó. Nhưng mà tôi chỉ ráng tôi phân tích cho họ thấy thôi, làm ơn. Bạn ơi, hãy nhìn vào cái giá bạn phải trả cho cái mức lương đó. Bạn đừng chỉ nhìn cái giá phải trả. Đơn giản là thời gian, là công sức. No, hãy lấy chính cuộc sống của bạn ra đó và xem cái đó như một cái giá phải trả cho cái mà các bạn gọi là tiền lương hàng tháng. Bạn phải trả cuộc sống của bạn như thế nào cho cái mức lương đó. Là một năm 365 ngày thì chắc cũng hơn 300 ngày là bế tắc và bất hạnh trong giờ hành chính. Sau giờ hành chính thì tôi không biết. Là những lần cảm thấy bất công và về trút hết sự nóng giận lên đầu của con mình hay là của người thân của mình. Là những xung đột có thể gặp phải gọi như là cơm bữa. Là sự bất mãn về cuộc sống. Là cái gì nữa thì chỉ có các bạn biết. Và các bạn nên đối mặt với chính mình đó, để liệt kê ra thêm những cái giá mà cuộc sống của bạn bị sứt mẻ. Vì cái điều đó các bạn gom lại hết đi và các bạn nhìn coi có đáng để trả cái giá cuộc sống của mình đổi lấy mức lương đó hay không. Tôi không khuyên nha. Tôi chỉ yêu cầu các bạn nhìn và coi thử coi cái giá bạn phải trả nếu xét cái khía cạnh cuộc sống cần phải đánh đổi để có được mức lương đó. Thì sau cùng hết bạn lời hay bạn lỗ. Chấm hết. Nếu lời thì ok tiếp tục. Nếu lỗ thì hãy cân nhắc. Vậy thôi. Ai trong chúng ta cũng muốn không làm gì cả và giữ nguyên hiện trạng và âm thầm chịu đựng. Nhưng rảnh thì cũng nên làm bài toán đi. Coi coi lời hay lỗ. Trước tiên là cứ làm bài toán đi. Còn quyết định hay không thì để sau đó. Nội cái việc làm cái bài toán này là đã dũng cảm rồi đó. Nha. Tôi hy vọng những ai đang cảm thấy bế tắc trong cuộc sống này cần một giải pháp khôn ngoan thì có thể học được một cái gì đó từ cái triết lý của ông Henry David Thoreau. Và tôi đọc lại một lần nữa. Cái giá phải trả của một thứ là cái mà tôi gọi là cuộc sống cần phải đánh đổi để có được nó. Hãy nhớ cái câu này thật là kỹ. Và các bạn có thể lưu lại cái bài giảng này để có thể nghe lại cái câu này nhiều lần. Cái nút lưu ngay bên dưới video này đó các bạn. Hello các bạn, đây là kinh nghiệm thứ 3 để có thể sống khôn ngoan hơn trong cuộc sống này, đặc biệt là trong cái lĩnh vực phát triển bản thân cá nhân của mình. Đây là một cái mà tôi đúc kết lại cũng rất lâu rồi. Tự nhiên một ngày đẹp trời tôi phát hiện ra có một cái sự hiểu lầm của rất nhiều người các bạn ơi. Một cái sự hiểu lầm khủng khiếp luôn á. Và cái sự hiểu lầm này nó ảnh hưởng trực tiếp tới cái sự phát triển, sự thăng tiến của họ. Thường tôi thấy những người đó thường là dậm chân tại chỗ. Đương nhiên là tôi chỉ đang nói những cái trường hợp mà tôi nhìn thấy
bằng mắt của chính mình nha. Còn có thể là cuộc sống này quá rộng thì tôi không biết là liệu môi trường của các bạn có như vậy không. Nhưng mà tôi cũng ráng rất cố gắng để tôi nhìn thật kỹ, thật chăm chú, thì tôi thấy cái này xảy ra nhiều lắm. Cái sự hiểu lầm gì mà ghê dữ ha. Nó có thể ảnh hưởng tới con đường thăng tiến của mình. Đó là này nè các bạn. Đó là một cái thái độ sai trong học tập. Có bao giờ các bạn thấy có những người á, đi học quá trời luôn nhưng vẫn không giỏi lên. Học rất nhiều nhưng vẫn không giỏi. Thậm chí còn có cái tình trạng học nhiều nhưng không có học hết, không có hoàn thành được cái gì hết. Một cái kiểu cả thèm chóng chán á. Đại khái như đi học ông thầy A, học một thời gian thấy rồi ông thầy A dạy dở quá, tôi đi kiếm ông thầy B. Ông thầy B học được mấy bữa đầu thấy hay, rồi sau đó lại thấy dở thôi. Tôi đi kiếm bà cô C, rồi bà cô D, ông thầy E, ông thầy F. Cứ nhảy cốc vậy đó, cuối cùng hết có cảm giác như không ai có thể giúp mình học giỏi được. Bắt đầu mình mất niềm tin vào giáo dục và mình chấp nhận dừng việc học hành để phát triển bản thân luôn. Tại vì phát triển bản thân cuối cùng hết cũng là con đường học thôi mà. Thì những người như vậy không đi lên được. Tôi nói thẳng như vậy. Họ hiểu lầm, họ nghĩ là một người thầy, một người hướng dẫn có thể làm cho vấn đề mà họ cần đối mặt trở nên dễ dàng. Xin thưa với các bạn, chuyện đó không bao giờ xảy ra. Để tôi nói và tôi mang các bạn quay trở lại mặt đất cho các bạn thấy nó hợp lý. Một ông thầy giỏi, ông không thể làm cho vấn đề trở nên dễ dàng được. Ông chỉ làm cho vấn đề và giải pháp trở nên dễ hiểu thôi. Đó là nhiệm vụ của người truyền đạt. Tôi nói thiệt, bây giờ bạn học nhạc đi. Không ai trên đời này có thể làm cho cái việc chơi bản nhạc của bạn trở nên dễ ẹt trong một thời gian ngắn, trừ khi bạn có năng khiếu, bạn có tài năng thiên bẩm thì bạn mới đánh được nó ngon thôi. Không ông thầy nào có thể làm cho nó trở nên dễ dàng. Tất cả những gì người ta có thể làm là làm cho nó trở nên dễ hiểu. Thậm chí nếu được làm cho bạn trở nên hứng thú. Và như thế thôi. Các bạn cũng phải công bằng chứ. Bạn phải làm cái gì đó chứ. Thế bây giờ bạn học, bạn không tính là bạn cũng phải cực khổ à? Bạn tính là cái sự cực khổ đó bạn ném cho người này chút người kia chút và bạn sướng hả? Đâu có được. Mình học thì cái mục đích của mình là gì? Là kỹ năng mình sẽ thu được sau khi học xong cái đó. Mà kỹ năng này từ đâu mà ra? Nếu không phải là cái việc chính bạn phải thực hành, phải nỗ lực, phải điên, phải khùng, phải stress với vấn đề đó rồi chinh phục nó, thì bạn mới học thành công được. Thì cái đó là bạn phải làm. Thầy nào mà cõng bạn đi được. Làm ơn nhớ nha, đừng đi kiếm bất kỳ ông thầy nào làm cho vấn đề của các bạn trở nên dễ dàng. Không được. Maximum ổng làm cho vấn đề của các bạn trở nên dễ hiểu thôi. Và cùng lắm là một chút cảm hứng. Cái hình ảnh này nó cũng như là mấy anh đá banh vậy đó các bạn. Bây giờ huấn luyện viên là ông thầy đó, nhưng mà huấn luyện viên đâu có thể làm cho trận đấu của các bạn trở nên dễ dàng được. Bạn vẫn phải vào trận đấu bằng chiến đấu. Nhưng huấn luyện viên có thể giúp các bạn thắng được bằng chiến thuật, bằng việc hiểu ra cách nào để chiến thắng. Là họ làm cho tư duy của các bạn rộng mở ra, cảm thấy dễ hiểu. Nhưng cuối cùng hết, bản thân bạn phải đổ mồ hôi. Và bạn phải thực sự đổ mồ hôi trước khi nhận định, nhận xét và đánh giá một phương pháp là có hiệu quả hay không. Và các bạn làm ơn nhớ, tôi đang nói cái điều này không phải ở vị trí của một người dạy, mà tôi đang nói ở vị trí của một người học. Tôi là cái người học rất nhiều. Từng có lúc tôi cảm thấy cực kỳ mất niềm tin vào việc học. Tại vì tôi có cảm giác là không ai có thể làm cho tôi học một thứ gì đó trở nên suôn sẻ và nhanh chóng được. Các bạn thấy tôi ngu không? Tôi mà giữ cái suy nghĩ như vậy là bây giờ là đời tôi nó nát rồi. Mình phải chịu trách nhiệm cho thứ mình học chứ. Bao nhiêu mồ hôi mình đổ ra, bao nhiêu thời gian mình dành vào. Đời mình mà may mắn, mình có thể gặp được vài người thầy truyền cảm hứng, làm cho vấn đề trở nên dễ hiểu, gây hứng thú với mình. Nếu mà hên lắm là được như vậy. Còn nếu không hên thì thôi. Bản thân mình vẫn phải chịu trách nhiệm cho sự phát triển của mình. Đừng có kỳ vọng quá nhiều vào người khác, kể cả đó là thầy của các bạn, kể cả đó là cha mẹ của các bạn, kể cả đó là người hướng dẫn của các bạn. Bạn đừng kỳ vọng quá nhiều. Đừng có kỳ vọng như thể là sẽ có ai đó cõng bạn đi luôn cho nó khỏe. Thì như vậy là chết. Đâu có được, đúng không? Một vấn đề chỉ trở nên dễ dàng khi bạn đã đối mặt với tất cả cái khó của vấn đề đó và chinh phục nó thành công. Chỉ có như vậy, vấn đề mới trở nên dễ dàng mà thôi. Đừng có hiểu lầm. Rồi, như vậy là tôi đã vừa mang đến cho các bạn 3 cái kinh nghiệm để chúng ta có thể sống khôn ngoan. Nói chung là tôi nghĩ nó đủ gần gũi, nó đủ tính ứng dụng và nó cũng đủ cái tính dễ hiểu. Tôi rất nỗ lực, rất cố gắng để phân tích cho các bạn thấy. Coi như là tôi xong phần của tôi rồi nha. Phần còn lại là của các bạn. Các bạn sẽ cần phải thực hành nó mỗi ngày, sẽ cần phải nỗ lực, sẽ cần phải cố gắng.
Tôi gọi vui giống như là các bạn sẽ cần phải trồng cây vậy đó. Bài giảng này tôi cho các bạn một cái hạt giống khỏe, một cái hạt giống tốt. Nhưng người chăm sẽ là các bạn. Nếu các bạn không chăm nó thì nó cũng chết thôi. Và nếu các bạn không có thói quen chăm sóc những kỹ năng, những kiến thức của mình thì tôi khẳng định luôn, mọi phương pháp trên đời này đều không hiệu quả với các bạn. Mình phải thẳng thắn như vậy. Nên cuối cùng hết, tôi mong các bạn hãy chăm sóc sự phát triển bản thân của mình. Hãy tâm niệm và thực hành nó mỗi ngày. Rồi cái hạt giống này nó sẽ nảy mầm, nó sẽ lên cây con, nó sẽ lên cây bự, nó sẽ ra hoa kết trái. Lâu đấy, nhưng nó đáng. Vì tất cả những cái quả, những cái trái ngọt ngào và ngon cơm thì phải cần thời gian để ra hoa kết quả. Đúng không? Chứ mà nhanh gọn lẹ thì có chừng là những cái trái xịt thuốc á, ăn vô có chừng ngủm á. Tôi hy vọng các bạn hiểu ý của tôi với cái hình ảnh ngụ ngôn như vậy nha. Và đó cũng là một cái sự khôn ngoan cuối cùng mà tôi dành tặng cho các bạn. Những thứ có giá trị thì phải cần thời gian để phát triển. Ok ha. Bây giờ tôi xin phép được tạm dừng cái bài này ở đây. Tôi cảm ơn các bạn rất nhiều. Bye bye và hẹn gặp lại vào tuần sau các bạn nha.